trong buổi học ngày hôm nay. Trước khi vào giờ học, cô con mình cùng hát một bài hát cho vui nhé. Anh phi công ơi, anh bay lên trời, anh nghiêng đôi cánh cánh bóng gương soi, anh vòng anh liền bay lên xa vời, anh vòng anh liền giữ yên bầu trời. Em thích bầu trời anh đang bay đó, tôi có ông trăng khi mờ khi tỏ, mưa có cầu vồng ánh xanh ánh đỏ. Em thích bầu trời anh phi công ơi. Mai đây em lớn em làm phi công, bay cao hơn nữa anh ơi biết không. Em thích bầu trời anh phi công ơi, em thích bầu trời anh phi công ơi. Các con ơi, bài hát cô con mình vừa hát nói về loại phương tiện giao thông nào? À đúng rồi, đó chính là máy bay, là phương tiện giao thông đường hàng không đấy. Hôm nay cô sẽ dạy các con bài học vẽ máy bay nhé. Và đến với buổi học, cô đã chuẩn bị những bức tranh vẽ máy bay rất là đẹp đấy. Bây giờ cô con mình cùng nhau khám phá nhé. Đây chính là bức tranh vẽ máy bay mà cô đã chuẩn bị cho chúng mình đấy. Bây giờ chúng mình cùng quan sát nhé. Các con nhìn xem, đây là cái gì? À đúng rồi, là cái máy bay. Cô đố chúng mình biết máy bay gồm có những phần nào? Máy bay gồm có phần thân, phần đuôi, cánh quạt phía trước này và cánh quạt phía sau. Ngoài ra gồm có chân đế nữa đấy. Các con nhìn xem, phần thân máy bay có dạng hình gì nào? À đúng rồi, phần thân máy bay có dạng hình tròn đấy các con ạ. Thế còn phần đuôi máy bay thì có dạng hình gì? Đúng rồi, đuôi của máy bay có dạng hình chữ nhật dài đấy. Chúng mình cùng quan sát nhé. Phần cánh quạt của máy bay thì như thế nào? Chúng mình có biết là giống gì không nhỉ? À đúng rồi, cánh quạt của máy bay nhìn giống như những cánh hoa phải không nào các con? Còn đây là cửa khoang lái này, cửa sổ đấy các con ạ. Và phía dưới là phần chân đế được vẽ bằng những nét cong và nét thẳng đấy. Sau khi vẽ xong thì cô còn dùng màu để tô cho máy bay đẹp hơn. Chúng mình vừa được quan sát chiếc máy bay trực thăng đúng không? Ngoài bức tranh vẽ chiếc máy bay trực thăng mà chúng mình vừa quan sát, cô còn có một bức tranh khác nữa đấy. Bây giờ chúng mình cùng quan sát bức tranh vẽ chiếc máy bay mà cô chuẩn bị, xem có điểm gì khác với chiếc máy bay chúng mình vừa quan sát không nhé. Chúng mình thấy chiếc máy bay này như thế nào? À đúng rồi, chiếc máy bay này vừa cất cánh khỏi sân bay để bay lên phía bầu trời đấy các con ạ. Ở bức tranh này, cô còn dùng những chiếc vỏ lạc nhuộm màu để làm những đám mây này. Cô còn dùng những cành cây để làm những bụi cây ở phía dưới sân bay và những viên sỏi để làm những dãy núi đấy các con ạ. Vừa rồi các con đã được quan sát những bức tranh vẽ máy bay thật là đẹp đúng không nào? Và các con có muốn vẽ được những bức tranh vẽ máy bay giống cô không? Và để vẽ được thì bây giờ các con cùng quan sát cô thực hiện nhé. Để vẽ được máy bay, chúng mình cần chuẩn bị giấy trắng,
bút dạ và bút màu các loại đấy. Bây giờ cô sẽ dùng bút dạ vẽ một hình tròn. Vẽ hình tròn để làm gì nào? À đúng rồi, để làm thân của máy bay. Và vẽ hai đường thẳng song song. Để làm gì nhỉ? À, để làm đuôi của máy bay. Tiếp theo, cô sẽ vẽ khoang lái này. Và vẽ thêm những ô vuông nhỏ để làm cửa sổ đấy. Tiếp theo, cô sẽ vẽ gì nào? Các con nghĩ ra chưa? À đúng rồi, cô vẽ cánh quạt. Cô vẽ cánh quạt bằng hai nét cong. Chúng mình thấy hình cánh quạt giống với hình gì? À đúng rồi, giống với hình cánh hoa đấy. Cô vẽ tiếp cánh quạt phía sau. Và cuối cùng là cô sẽ vẽ chân đế. Chân đế cô sẽ vẽ bằng hai đường cong. Vậy là cô đã vẽ được chiếc máy bay rồi đấy. Bước cuối cùng, cô sẽ dùng bút màu để tô màu cho máy bay đẹp hơn. Vậy là cô đã vẽ và tô màu xong chiếc máy bay rồi đấy. Trước khi chúng mình bắt tay vào vẽ, mời các con đến với trò chơi bé thông minh. Chúng mình cùng lắng nghe câu hỏi và trả lời câu hỏi nhé. Câu hỏi 1. Thân máy bay trực thăng cô vẽ bằng hình gì? A. Hình tròn. B. Hình vuông. C. Hình tam giác. Thời gian cho các con bắt đầu. Thời gian đã hết và đáp án là A. Hình tròn. Câu 2. Cô vẽ máy bay trực thăng có mấy bộ cánh quạt? A. Một bộ cánh quạt. B. Hai bộ cánh quạt. Thời gian suy nghĩ bắt đầu. Hết giờ rồi. Và đáp án là B. Hai bộ cánh quạt. Hôm nay cô đã dạy chúng mình bài học gì? À đúng rồi, đó chính là bài học vẽ máy bay. Ở nhà, các con hãy vẽ những chiếc máy bay thật là đẹp.
Và sau khi các con vẽ được, chúng mình nhờ ông bà bố mẹ quay video, chụp ảnh và gửi lên nhóm lớp cho cô và các bạn cùng xem nhé. Giờ học của cô con mình đến đây là kết thúc rồi. Cô xin